là vị lãnh tụ của nước Việt Nam không? Đó chính là Bác Hồ Chí Minh đấy. Bác Hồ là một vị lãnh tụ của nước Việt Nam. Nhờ có Bác đã vất vả ra đi tìm đường cứu nước nên chúng ta mới có cuộc sống ấm no như ngày hôm nay đấy. Để tưởng nhớ công ơn to lớn của Bác đã vất vả, rất nhiều nhà thơ đã sáng tác ra những bài thơ nói về Bác Hồ. Hôm nay cô và các con sẽ cùng nhau học bài thơ Hoa Quanh Lăng Bác của tác giả Nguyễn Bao nhé. Bây giờ các con cùng nhau lắng nghe cô đọc bài thơ này nhé. Hoa quanh lăng Bác, hoa ban xòe cánh trắng, lan tươi màu cánh vàng, cánh hồng khoe nụ thắm, bay làn hương dịu dàng. Mùa đông đẹp hoa mai, cúc mùa thu thơm mát, xuân tươi sắc hoa đào, hè về sen tỏa ngát. Như bao người đứng gác, thay phiên nhau đêm ngày, hoa nở quanh lăng Bác, suốt bốn mùa hương bay. Cô con mình cùng nhau đọc lại bài thơ này một lần nữa nhé. Bài thơ Hoa Quanh Lăng Bác. Hoa ban xòe cánh trắng, lan tươi màu cánh vàng, cánh hồng khoe nụ thắm, bay làn hương dịu dàng. Mùa đông đẹp hoa mai, cúc mùa thu tươi mát, xuân tươi sắc hoa đào, hè về sen tỏa ngát. Như bao người đứng gác, thay phiên nhau đêm ngày, hoa nở quanh lăng Bác, suốt bốn mùa hương bay. Các con ạ, bài thơ Hoa Quanh Lăng Bác nói về rất nhiều loại hoa được trồng quanh lăng của Bác Hồ. Suốt bốn mùa đó, đó là hoa ban, hoa lan, hoa hồng, hoa mai, hoa cúc, hoa đào, hoa sen. Những loại hoa đó tỏa hương thơm ngát và khoe sắc quanh lăng Bác Hồ. Người ta ví những loài hoa đó như những người lính đứng gác bên lăng Bác Hồ đấy. Cô con mình cùng nhau đọc lại bài thơ này một lần nữa nhé. Bài thơ Hoa Quanh Lăng Bác. Hoa ban xòe cánh trắng, lan tươi màu cánh vàng, cánh hồng khoe nụ thắm, bay làn hương dịu dàng. Mùa đông đẹp hoa mai, cúc mùa thu tươi mát, xuân tươi sắc hoa đào, hè về sen tỏa ngát. Như bao người đứng gác, thay phiên nhau đêm ngày, hoa nở quanh lăng Bác, suốt bốn mùa hương bay. Bài thơ này để đọc cho ông bà.